Đàm Vĩnh Hưng thiệt đơn thiệt kép trong vụ kiện ồn ào với tỷ phú Mỹ. 9 tháng sau vụ tai nạn gặp phải trong buổi biểu diễn tại nhà riêng của ông Joe Williams, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng gây sốc khi đâm đơn kiện tỷ phú Mỹ, yêu cầu bồi thường thiệt hại lên tới 50 triệu đô la. Nam ca sĩ sinh năm 1971 thông qua đội ngũ luật sư đã nộp đơn kiện lên tòa thượng thẩm California. Thời điểm đó, Mr. Đàm tỏ ra rất tự tin khi tuyên bố nếu bản thân bị tòa xử thua sẽ đón nhận. Đàm Vĩnh Hưng sau đó còn viết lệ thư, trong đó anh chỉ trích mạnh mẽ sự công kích nhằm vào mình. Và ngắn gọn thông qua lệ thư, Đàm Vĩnh Hưng khẳng định mình làm đúng và hành xử văn minh. Khi giới truyền thông, mạng xã hội đang sôi sục vì vụ kiện về tranh cãi, phân tích, mổ xẻ góc độ pháp lý, khả năng thắng bại của Đàm Vĩnh Hưng. Anh trở thành đề tài hot trên các diễn đàn mạng xã hội khi tập trung khai thác tối đa mọi góc khuất, sâu thẳm về đời tư, nhưng scandal trong quá khứ của ca sĩ này. Tất cả biến Mr. Đàm trở thành tâm điểm của dư luận theo cách không ai muốn. Thì đùng một cái, ngày 4 tháng 12, anh có quyết định đầy bất ngờ, tuyên bố đã rút đơn kiện tỷ phú Mỹ và không tái kiện lần nào nữa. Đàm Vĩnh Hưng nói rằng anh đã vội vàng, nóng giận và thừa nhận không phải mọi quyết định trong đời đều đúng. Hãy cùng phân tích những mất mát của Đàm Vĩnh Hưng trong vụ kiện và sự tỉnh táo của nam ca sĩ khi quyết định dừng lại trong cuộc chiến pháp lý với chồng ca sĩ Bích Tuyền. Đầu tiên cần khẳng định việc rút đơn kiện, động thái dùng hơi muộn sau những chỉ trích ca sĩ phải hứng chịu thời gian qua. Cú quay xe này vẫn được đánh giá là khôn ngoan, một quyết định chính xác của Đàm Vĩnh Hưng. Đầu tiên theo tiến độ, phải đến năm 2025 phiên tòa xét xử vụ kiện của Đàm Vĩnh Hưng và tỷ phú Mỹ mới diễn ra. Chưa biết thắng thua ra sao nhưng từ khi công bố đơn kiện, ca sĩ này đã phải hứng chịu bão chỉ trích từ dư luận trong và ngoài nước. Số người bênh vực, ủng hộ anh thì ít, ngược lại, tỷ lệ công kích, lên án ca sĩ sinh năm 1971 lại áp đảo. Điều này dẫn đến việc Mr. Đàm đối mặt nguy cơ bị hủy show diễn trên đất Mỹ. Gần đây nhất một bầu show chia sẻ từng có ý định cắt phần biểu diễn của Mr. Đàm. Chỉ đến khi làm việc lại với ekip của anh, bầu show này mới quyết định vẫn tiếp tục kế hoạch. Rõ ràng sự ồn ào quá mức từ vụ kiện tụng với vợ chồng ca sĩ Bích Tuyền khiến Đàm Vĩnh Hưng không chỉ đối mặt với sức ép lớn từ dư luận mà cả nguy cơ về show diễn trong bối cảnh vẫn đang bị đình chỉ ca hát tại Việt Nam. Ta cũng thấy việc Đàm Vĩnh Hưng bị mất một vài ngón chân trong vụ trèo lên đài phim nước hồi tháng 2 năm nay là một mất mát không nhỏ. Việc đánh mất sự lành lặn vốn có của cơ thể so với khi cha mẹ sinh ra sẽ khiến bất cứ ai, chứ không riêng gì Đàm Vĩnh Hưng cảm thấy hụt hẫng, mất tự tin và tác động lớn đến tâm lý. Tuy nhiên, việc mạo hiểm lao vào cuộc chiến pháp lý với tỷ phú Mỹ kèm yêu cầu bồi thường lên đến 50 triệu đô la của ca sĩ này liệu có phải là quyết định sáng suốt? Câu trả lời đương nhiên là không. Chính Đàm Vĩnh Hưng sau khi tuyên bố rút đơn kiện ông Joe Williams cũng nói đó là quyết định vội vàng, chưa thấu đáo, diễn ra trong lúc nóng giận của mình. Chưa biết tòa sẽ phán quyết ra sao nhưng việc Đàm Vĩnh Hưng bị quá phấn khích trong khi biểu diễn, tự ý trèo lên đài phun nước khiến nó đổ sập và rơi vào chân là sai sót có lỗi của anh. Đành rằng anh bị mất đi sự nguyên vẹn của cơ thể, đành rằng anh bị tổn hại sức khỏe, mất thời gian chữa trị, ảnh hưởng đến tâm lý, sự tự tin, vân vân và mây mây, nhưng căn bản ở chỗ, lỗi chính trong tai nạn đó thuộc về anh. Nếu như trong khi anh biểu diễn đài phun nước dù không bị tác động, hoặc chỉ ít cũng không phải do ngồi lên mà đổ sập dẫn đến tai nạn cho Đàm Vĩnh Hưng thì mọi chuyện lại khác. Khi đó anh sẽ nhận được sự ủng hộ lớn từ dư luận, bởi anh là nạn nhân và ông Joe Williams khó lòng phủ nhận, nói đó là lỗi của Đàm Vĩnh Hưng ngược. Đằng này tai nạn đó là do anh tự ý leo lên đài phun nước, chủ nhà đã không hề bắt anh đền cái bồn bị vỡ, còn tận tình đưa anh đi cấp cứu, hào phóng bỏ chi phí điều trị, thuốc men, không tiết công thăm nom, chăm sóc trong thời gian nằm viện. Xét về tỷ lệ, rõ ràng tuổi thắng kiện của Đàm Vĩnh Hưng là không cao. Bên cạnh việc đối lý, bằng chứng không đủ mạnh, sự ủng hộ mà Mr. Đàm giành được từ dư luận rõ ràng cũng khác biệt hơn nhiều so với vợ chồng ông Joe Williams. Chưa hết, không chỉ là người Mỹ bản địa, nắm rõ luật pháp, ông Joe Williams còn là một người không ngán việc đi hầu tòa. Cần nhắc lại rằng vị tỷ phú công nghệ này từng va đập quá nhiều trên thương trường với những vụ kiện đình đám thế giới nên dư sức để chiến lại ca sĩ người Việt Nam. Ông Williams từng bị gã khổng lồ công nghệ Apple đâm đơn kiện ra tòa nhưng 3 năm sau, Tào Thiết đã âm thầm rút đơn kiện mà không đưa ra bất cứ phát ngôn nào. Bằng chứng chứng minh lỗi của chủ là tương đối mạnh, đối thủ lại nắm rõ luật pháp, quy định, đồng thời có nhiều kinh nghiệm ăn và đi kiện. Đàm Vĩnh Hưng lấy gì để thắng kiện tại tòa án Mỹ? Bởi thế số tiền yêu cầu bồi thường 50 triệu đô la theo đồn thổi trên thực tế chỉ là bóng mang chứng quá lọc đạt tiền. Nó còn khiến anh dễ bị chỉ trích là coi trọng lợi ích tiền bạc hơn tình cảm bạn bè. Tuy rằng anh đâu đã được nhận nó, tướng tiểu, có tiếng mà không có miếng, thế nhưng dừng lại là hơn, là sáng suốt. Và điều quan trọng hơn nữa là một ca sĩ, một người của công chúng, Đàm Vĩnh Hưng, sau nhiều ngày trở thành tâm báo, có lẽ đã nhận ra bản thân đang đi quá xa và đánh mất nhiều hơn được và có thể được từ vụ kiện tụng. Tiền bồi thường khủng quá xa vời, mờ mịt, trong khi bão chỉ trích, làn sóng đòi tẩy chay thì đã và đang hiện hữu, ngày một mạnh lên. Càng để tình trạng trên kéo dài, người chịu thiệt thòi nhất vẫn là Đàm Vĩnh Hưng. Nếu như không đâm đơn kiện từ đầu, anh sẽ nhận được sự cảm thông nhưng cái cách bất chấp mối quan hệ tốt đẹp đã từng có với ông Williams và Bích Tuyền để đâm đơn kiện khiến Đàm Vĩnh Hưng bị mất điểm lớn trong mắt công chúng về cách hành xử, thái độ sống.
Từ vị thế của kẻ phát động cuộc chiến pháp lý, Đàm Vĩnh Hưng, sau động thái rút đơn đã trở thành bị đơn của tỷ phú Mỹ, bởi theo như xác nhận của ca sĩ Bích Tuyền, ông Williams Barr, chồng chị sẽ kiện ngược Mr. Đàm, từ người chủ động, là nguyên đơn, giờ đây giọng ca xin lỗi tình yêu thành bị đơn, kẻ phải theo hầu phụ kiện ở một phiên tòa khác. Đáng chú ý, ông Williams Barr không hề đưa ra yêu cầu bồi thường kinh tế khủng như cách Đàm Vĩnh Hưng từng làm với mình. Ông này chỉ muốn phơi bày toàn bộ sự thật về vụ ồn ào mà Đàm Vĩnh Hưng đã kéo mình vào suốt thời gian qua, nhận được số tiền tượng trưng $1 và quan trọng nhất là lời xin lỗi công khai trước tòa của Đàm Vĩnh Hưng. Ông Williams Barr cho thấy kinh nghiệm và sự cao tay trong cuộc chiến pháp lý với Đàm Vĩnh Hưng, và tất nhiên là cả sự vỗ tay tán thưởng từ dư luận cho cách hành xử văn minh, thấu tình đạt lý. Vị thế của Đàm Vĩnh Hưng và tỷ phú Mỹ giờ đây đã đảo ngược, hoán đổi cho nhau, từ một bị đơn, chịu sức ép từ Đàm Vĩnh Hưng. Ông Williams Barr nói rằng cảm thấy đau lòng khi biết Mr. Đàm, người mà ông luôn coi là bạn thân lại đâm đơn kiện và hẹn ngày đối mặt tại tòa. Tỷ phú Mỹ đang vượt lên trong cuộc chiến pháp lý với Đàm Vĩnh Hưng. Đàm Vĩnh Hưng rất muốn vụ ồn ào với ông Williams Barr sớm khép lại nhưng tỷ phú xứ cờ hoa có vẻ không muốn vậy. Ông ta quyết dạy cho Đàm Vĩnh Việt một bài học, đó là không phải cứ muốn vác đơn đi kiện là kiện được, rằng đâm đơn kiện thì dễ, rút đơn cũng dễ nhưng không dễ để thoát khỏi nó. Với một người trọng danh dự và hơn hẳn về kinh nghiệm pháp lý, tiềm lực kinh tế như ông Williams Barr thì một tin mũi tên do Đàm Vĩnh Hưng đã bắn đi thì không thể trở lại được. Đàm Vĩnh Hưng từ chỗ tự tin đến vội vàng khi khởi kiện yêu cầu ông Williams Barr bồi thường 50 triệu USD vì mất vài ngón chân mà người gây ra chính là anh. Giờ đây ca sĩ này chấp nhận rút lui, Đàm Vĩnh Hưng sẽ chẳng nhận được đồng bồi thường nào hết. Anh đã sai sót khi tự ý trèo lên đài phun nước trong khi biểu diễn tại nhà ông Williams Barr, nhưng càng sai hơn khi đâm đơn kiện ông này để đòi số tiền khủng bởi những mất mát anh nhận về từ khi công bố đến nay. Dù sao việc rút đơn kiện của Đàm Vĩnh Hưng vẫn là cách xử lý sáng suốt, sau quãng thời gian bình tâm nhìn nhận lại mọi việc, anh sẽ không tiếp tục bị kéo vào làn sóng chỉ trích của dư luận, không còn là tâm điểm của dư luận như thời gian qua, sẽ không còn những phân tích về khả năng thắng bại của giọng ca này nữa. Việc rút đơn, anh đã tự nhận ra sai lầm, trên thực tế nó chỉ khiến anh đánh mất thêm nhiều thứ sau khi đã mất vài ngón chân từ bữa tiệc trên đất Mỹ. Đây sẽ là bài học đắt giá cho không chỉ với Đàm Vĩnh Hưng mà cả những nghệ sĩ khác, cá nhân khác. Với Đàm Vĩnh Hưng, anh cần thận trọng hơn trong các quyết định, thay vì cảm tính, vội vàng như vụ kiện ồn ào với ông Williams Barr. Sẽ có luồng dư luận cho rằng vụ kiện tỷ phú Mỹ là chiêu đánh bóng tên tuổi của Đàm Vĩnh Hưng, nhưng đó là nhận định phiến diện và ấu trĩ. Hơn ai hết nam ca sĩ chịu quá nhiều thua thiệt, từ danh tiếng bị mất tổn hại hình ảnh, đến chi phí tiền bạc bỏ ra để thuê luật sư đi kiện. Điều tốt nhất và nên nhất là rút đơn kiện, Đàm Vĩnh Hưng đã làm và đó là cách xử sai đúng đắn của anh. Còn nếu trước đó trong vụ việc liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng, Đàm Vĩnh Hưng ban đầu từng yêu cầu bà Hằng đền bù số tiền lên tới 43 tỷ đồng vì những phát ngôn bôi nhọ danh dự, xúc phạm nhân phẩm, nhưng tại phiên xét xử, nam ca sĩ rất lại yêu cầu bồi thường, chỉ yêu cầu bà trưởng khu du lịch Đại Nam xin lỗi công khai mình. Tuy nhiên bà Hằng đã từ chối yêu cầu này của Mr. Đàm. Cảm ơn quý vị đã theo dõi câu chuyện. Các bạn nghĩ sao về quyết định rút đơn kiện tỷ phú Mỹ của Đàm Vĩnh Hưng? Đừng quên đăng ký kênh để cập nhật video mới từ Chuyện Lạ Nó Đây.